vợ cả dậy sớm đi nhặt củi. Người quay phim mỗi ngày vẫn mang đồ tiếp tế cho họ. Vợ cả nhận đồ và cảm ơn anh ấy. Sau đó mang đồ vào trong lều kiểm tra. Những vật dụng này được mang từ nhà ra. Bên trong có bóng chuyền của con gái lớn và một ít nhiên liệu. Ngoài ra còn có cả tất của con gái lớn. Người quay phim nói với vợ cả, hôm qua khi anh ấy về nhà lấy đồ, chỉ có Soja và bà mẹ chồng ở nhà. Ông bố chồng lại đi tìm Maria, còn Abu thì vẫn không có tin tức gì. Anh ấy lại thử gọi điện cho Abu, nhưng vẫn không gọi được. Hôm nay dự báo có mưa lớn. Anh ấy muốn đưa vợ cả rời khỏi đây trước, phòng khi trời mưa. Không biết lều có bị dột hay không. Vợ cả nói với anh ấy, cô sẽ không đi đâu cả. Cô sẽ ở đây cùng các con. Bảo người quay phim đừng lo cho họ. Lúc này, cô đã không còn ôm hy vọng gì với ông bố chồng nữa. Cô muốn cùng các con sống thật tốt. Xem ra vợ cả cuối cùng cũng nhìn rõ thực tế. Chỉ khi bản thân mạnh lên mới sống tiếp được. Vợ cả đổ thêm nhiên liệu vào đèn dầu, rồi thử châm lửa lại. Lần này đèn đã sáng lên. Ban đêm, cuối cùng họ cũng có ánh sáng. Sau khi thử xong đèn, vợ cả tắt lửa, rồi treo đèn lên. Sau đó lại cầm dụng cụ tiếp tục chẻ củi. Người quay phim nói với cô, việc quan trọng nhất lúc này là phải tích trữ thêm nhiều củi. Con gái lớn cầm quả bóng chuyền ra chơi. Suýt chút nữa bóng đã lăn xuống núi. Xem ra bóng chuyền không chơi được nữa. Người quay phim giúp nhặt bóng lên. Con gái lớn cầm quả bóng, ngồi bên cạnh mẹ. Bé cũng không vì không được chơi bóng, mà than phiền với mẹ. Điều này chứng tỏ con gái lớn đã rất hiểu chuyện. Một lúc sau củi cũng được gom đủ. Vợ cả mang củi vào trong lều, rồi nhóm bếp sưởi. Lúc này con gái lớn nói với mẹ là trời mưa rồi. Không biết lều của vợ cả có chịu nổi cơn mưa hay không. Vợ cả từ trong lều đi ra thì phát hiện trời đã mưa. Lều lớn của họ liệu có chịu nổi sự xối xả của mưa hay không? Vợ cả phải nhanh chóng nghĩ cách. Trước tiên cô gom thêm một ít củi, mang vào trong lều. Sau đó lấy tấm bạt dầu người quay phim mang tới ra. Trước khi mưa lớn kéo đến, phải nhanh chóng phủ bạt lên. Vợ cả buộc dây vào 4 góc tấm bạt dầu, rồi cố định chúng vào khung gỗ của lều. Sau đó cầm xẻng bắt đầu xúc đất, phủ đất lên trên tấm bạt dầu, để tránh bị gió lớn thổi bay. Con gái lớn muốn giúp mẹ, nhưng vì còn quá nhỏ, nên hầu như không giúp được gì. May mà hiện tại chỉ là mưa nhỏ, vợ cả vẫn còn thời gian, chẳng mấy chốc tấm bạt đã được cố định chắc chắn. Tiếp theo còn việc quan trọng hơn phải làm. Sau khi cố định xong tấm bạt dầu, vợ cả lại bắt đầu đào mương thoát nước. Bản thân lều của họ vốn nằm trong một hố sâu, nếu không thoát nước kịp thời, bên trong lều sẽ bị ngập nước. Đến lúc đó, mẹ con họ sẽ không còn chỗ ở. Dù vợ cả không có nhiều kinh nghiệm, nhưng dưới sự chỉ dẫn của người quay phim, rất nhanh mương thoát nước đã được đào xong. Vợ cả quay trở vào trong lều. Lúc này mưa cũng bắt đầu nặng hạt hơn. Vợ cả vẫn hơi lo lắng nước sẽ tràn vào lều. Người quay phim bảo cô yên tâm, nếu có nước vào anh ấy sẽ tiếp tục nghĩ cách. Người quay phim thật sự rất tốt, anh ấy dùng hành động để bảo vệ vợ cả. Con gái lớn đói rồi, vợ cả bắt đầu nhào bột, chuẩn bị làm bánh cho con. Giờ trong lều đã có bếp sưởi, dù bên ngoài đang mưa, họ vẫn có thể ăn được đồ nóng. Vợ cả đã nhào xong bột, rồi đặt thẳng miếng bột đã cán vào bếp sưởi. Cũng không biết làm như vậy, bánh có bị bẩn hay không, nhưng vợ cả cũng không còn cách nào khác. Họ thiếu dụng cụ, chỉ có thể làm bánh theo cách này. Một lúc sau bếp sưởi tắt lửa, bánh cũng đã chín. Vợ cả lấy bánh ra, trông có vẻ hơi cháy, nhưng chắc vẫn ăn được. Để bánh thơm hơn, vợ cả còn cho thêm một ít dầu ăn vào, sau đó dùng tay xoa bóp bánh. Làm như vậy bánh thật sự sẽ ngon hơn sao? Ông bố chồng mặc bộ quần áo mới, rồi lại tới tìm Maria nói chuyện. Lần này ông bố chồng không mang theo đồ gì. Maria cũng không tỏ ra vui vẻ. Ông bố chồng vừa gặp Maria, liền hỏi dạo này cô sống thế nào. Maria nói trong nhà giờ thiếu đủ thứ, cô còn đang lo ngày mai không biết ăn gì. Ông bố chồng bảo cô đừng lo, ngày mai ông sẽ mang đồ tới. Nói xong liền ngồi xuống đất nghỉ ngơi. Maria không pha trà cho ông bố chồng, cũng không nói chuyện với ông, mà tự mình dọn dẹp nhà cửa. Xem ra, Maria không thật lòng muốn quay lại với ông, mà chỉ muốn ông bố chồng lo cho cô ăn mặc. Một lúc sau chồng cũ Maria cũng tới. Anh ta mang rất nhiều đồ tới cho Maria. Lần này ông bố chồng lại sắp nổi giận rồi. Ông bố chồng đuổi chồng cũ Maria đi. Ông ta nói, Maria không cần anh mang đồ tới, mọi thứ tôi sẽ lo hết. Chồng cũ Maria cũng quay sang đuổi ông bố chồng. Anh ta nói sao ông cứ tới quấy rầy Maria mãi. Hai người bắt đầu xảy ra tranh cãi.
Thể lực của ông bố chồng vẫn còn rất tốt, ông ta dần chiếm thế thượng phong. Maria kéo ông bố chồng ra, rồi quay sang chặn chồng cũ Maria lại, bảo hai người bình tĩnh lại. Maria lại nói với ông bố chồng, chồng cũ Maria cũng chỉ thương chúng ta, không có đồ ăn nên mới mang đồ tới. Nếu đồ trong nhà dùng không hết thì cũng không cần anh ấy mang nữa. Ông bố chồng nói với Maria, bảo cô vứt hết đồ chồng cũ Maria mang tới đi, quay lại tôi sẽ đi mua. Rồi còn hỏi Maria thiếu thứ gì. Chồng cũ Maria nói đồ tôi mang tới, lại phải vứt đi. Maria quay sang thương lượng với ông bố chồng. Cô nói hôm nay họ không có gì ăn, nếu vứt đi thì sẽ bị đói. Tốt nhất là đừng vứt đồ chồng cũ Maria, bảo ông bố chồng rời đi, không cho ông tới quấy rầy Maria. Ông bố chồng nói người phải đi là anh đừng có mà tới nhà chúng tôi. Hai người không ngừng cãi vã, ai cũng muốn đuổi đối phương đi. Chồng cũ Maria nói ông bố chồng quá mặt dày. Ông bố chồng đến tìm Maria nói chuyện, do không mang theo đồ gì nên Maria cũng không tỏ ra vui vẻ. Lại thêm chồng cũ Maria cũng đến thăm Maria. Ông bố chồng vô cùng tức giận, ông ta lại xảy ra tranh cãi với chồng cũ Maria. Maria khuyên chồng cũ Maria phải bình tĩnh, dù thế nào cũng không được đắc tội ông bố chồng. Cô còn bảo chồng cũ Maria nghe theo sắp xếp của mình. Maria đi tới bên ông bố chồng, cô bảo ông đừng tức giận, bây giờ cô sẽ bảo chồng cũ Maria rời đi. Ông bố chồng cũng nói với chồng cũ Maria mau đi đi, nếu anh còn không đi, tôi sẽ không nương tay đâu. Nói xong ông ta lại đi lấy dụng cụ. Maria vội chạy tới ngăn lại, là ông làm chồng cũ Maria bị thương. Chồng cũ Maria còn định gọi điện báo cảnh sát, bảo họ tới đưa ông bố chồng đi. Ông bố chồng lại cảnh cáo chồng cũ Maria, sau này không được tới quấy rầy Maria nữa. Chồng cũ Maria hỏi ông bố chồng chuyện này. Ông bố chồng nói Maria là người thuê nhà của mình, ông tới là để giúp đỡ Maria. Từ nay mọi chi tiêu trong nhà Maria tôi lo hết, nếu anh còn dám tới nữa, đừng trách tôi gọi cảnh sát. Chồng cũ Maria nói ông bố chồng thật sự đáng thương, anh ta còn định lao vào đánh ông. Maria đứng giữa liên tục can ngăn họ. Maria nói cô hiểu tấm lòng của cả hai, ai tới cô cũng hoan nghênh. Ông bố chồng nói không được, là không cho chồng cũ Maria tới. Chồng cũ Maria cũng nói không cho ông bố chồng tới. Đừng nhìn Maria tỏ ra rất khó xử, thật ra trong lòng Maria lại rất vui. Người hưởng lợi cuối cùng chính là Maria. Vợ cả gặp phải rắc rối lớn, nơi họ ở bỗng xuất hiện một kẻ lạ. Vợ cả và con gái lớn đều sợ đến bật khóc. Người quay phim hôm nay mang cho con gái lớn ít đồ ăn vặt. Vợ cả cảm ơn anh ấy, sau đó đưa đồ ăn vặt cho con gái lớn. Con gái lớn đã tỉnh dậy, nhưng con gái út vẫn còn ngủ. Vợ cả ra ngoài mang bếp vào trong lều. Vợ cả chuẩn bị nấu ăn cho con gái lớn. Con gái lớn đã rất đói rồi, thấy có đồ ăn vặt liền bảo mẹ mở cho mình. Vợ cả cầm sữa và mấy loại đồ uống, mở cho con uống, rồi lại ra ngoài dọn dẹp những thứ khác. Vợ cả chăm hai đứa trẻ đúng là rất bận rộn. Một lúc sau con gái lớn ăn no rồi, liền nằm xuống ngủ tiếp. Vợ cả đắp chăn cho con, sau đó ăn nốt chỗ đồ con gái lớn còn thừa, tự mình ăn một ít để lót dạ trước. Tiếp đó cầm dụng cụ đi nhặt củi, nhưng dụng cụ của vợ cả thật sự còn thô sơ, NN thu gom rất vất vả. Đúng lúc vợ cả đang gom củi, từ xa xuất hiện một kẻ không mời mà tới. Vợ cả sợ đến đứng tim. Từ xa đúng là có một kẻ không mời mà tới, đang tiến lại gần đây, hơn nữa tốc độ còn rất nhanh, trông vô cùng lanh lợi. Ngay khi nó sắp áp sát vợ cả, người quay phim kịp thời hét lên cảnh báo. Vợ cả bật dậy bỏ chạy, may mà chạy nhanh nên không bị đuổi kịp. Hoảng hồn chưa định thần lại, vợ cả định quay lại xem rốt cuộc là gì, nhưng lại bị kẻ đó dọa cho chạy về. Lần này vợ cả không dám lại gần nữa, vợ cả sợ đến phát khóc, vừa gọi vừa nhờ người quay phim đứng cạnh bảo vệ. Kẻ không mời mà tới ở phía xa vẫn không có ý định rời đi, cứ quanh quẩn trên núi. Vợ cả ôm chặt con gái lớn ngồi trong lều khóc. Cô nói mình khó khăn lắm mới dựng được cái lều, giờ lại xuất hiện kẻ lạ mặt đáng sợ thế này, sau này trong lều không còn an toàn nữa. Vợ cả lại nhờ người quay phim xem thử con vật đã đi chưa. Người quay phim nói nó vẫn còn đó. Lập tức tiếng khóc của cô còn lớn hơn nữa. Vợ cả và con gái cả sợ hãi hét lên vì có kẻ lạ xuất hiện. Ở chỗ họ ở bỗng có một kẻ lạ mặt tới. Kẻ đó cứ vòng quanh lều của vợ cả. Hắn chạy rất nhanh, không chịu rời đi. Hắn cứ chạy quanh chiếc lều, khiến họ càng sợ. Nhìn là biết hắn chưa đi ngay đâu. Con gái cả sợ quá, vẫy tay gọi người quay phim. Cô bé muốn nhờ anh ấy giúp. Người quay phim bảo đừng sợ. Anh nói, kẻ lạ mặt không dám lại gần đâu. Vợ cả và con gái cả đều sợ đến khóc. Vợ cả ngồi sụp xuống đất ôm con gái cả. Cô ôm chặt con vào lòng. Người quay phim bảo vợ cả ra đuổi hắn đi, để hắn khỏi chạy lại gần. Vợ cả lấy hết can đảm bước ra. Cô cầm đá ném về phía hắn, cờ liệng một viên, rồi chạy trốn vào lều cho an toàn.
Sợ bị hắn tấn công bất ngờ, cô ôm chặt con gái cả trong lều. Hai mẹ con lại khóc òa lên. Vợ cả hỏi người quay phim phải làm sao, sau này còn dám ở đây nữa không? Người quay phim bảo vợ cả đi cùng anh lên thành phố thuê nhà. Vợ cả cũng muốn đi, nhưng cô muốn ở lại đợi Abu. Cờ hy vọng Abu sớm quay về bảo vệ mẹ con cô. Người quay phim nói anh gọi cho Abu mỗi ngày, nhưng không liên lạc được. Anh bảo vợ cả nghĩ cho mấy đứa nhỏ, sớm đưa ra quyết định. Anh không thể ở đây trông họ mỗi ngày. Nói xong, anh ra ngoài xem tình hình. Anh thấy khách lạ lúc nãy đã rời đi. Anh báo cho vợ cả, bảo cô đừng sợ nữa. Vợ cả cũng ra ngoài xem thử. Nhưng khi họ nghĩ khách lạ đã đi thật rồi, vợ cả lại phát hiện hắn quay lại. Hắn lại chạy thẳng về phía họ. Vợ cả hoảng sợ chui vào lều. Cô cầm cái xẻng đứng chắn ngay cửa lều. May là khách lạ không lao vào. Hắn tiếp tục đi vòng quanh khu trại. Vì sự an toàn của con, vợ cả lại bước ra xua đuổi hắn. Con gái cả sợ tới mức ngồi im cứng đơ trong lều. Có lẽ vợ cả nên rời nơi này càng sớm càng tốt. Người quay phim tới thì vợ cả vẫn trốn trong lều, không dám bước ra. Cờ lo kể lại hôm qua sẽ quay lại. Cô kể mình thức cả đêm, không dám ngủ. Đèn dầu cũng để sáng. Tới lúc người quay phim đến mới nhớ tắt. Nhìn vậy đủ biết vợ cả bị dọa sợ thế nào. Người quay phim khuyên vợ cả nên theo anh ấy ra ngoài sống, nhắc lại chuyện thuê nhà. Nhưng vợ cả từ chối, bảo phải chờ Abu về. Cô quá cố chấp, chỉ nghĩ về Abu. Còn Abu có nghĩ về cô không thì chưa biết. Vợ cả đưa ít đồ ăn hôm qua người quay phim mang tới cho bọn trẻ trước. Rồi cô gom ít củi để nhóm lửa. Cô định pha sữa cho con út. Nhóm lửa xong mới nhận ra củi đã hết từ tối qua. Hôm qua bị kẻ lạ dọa nên cô chưa kịp đi nhặt củi. Cô dặn con gái cả trông lửa, rồi mang đồ ra ngoài nhặt củi. Người quay phim vào trông giúp con út. Con út ngoan ngoãn, còn vẫy tay chào anh quay phim. Hai đứa trẻ nhà vợ cả đúng là đáng yêu. Lát sau, vợ cả ôm một khúc gỗ lớn về, quăng xuống đất. Cô lấy bình nước đặt lên bếp nấu. Xong đâu đó mới bắt đầu chẻ củi. Khúc gỗ lớn và dao cùn nên rất khó. Phải rất lâu cô mới chẻ được. Sau đó, rửa chén chuẩn bị nấu ăn, con gái cả lại phụ bên cạnh. Có đứa trẻ hiểu chuyện như vậy, vợ cả cực mấy cũng thấy đáng. Cô lấy bột mà người quay phim mang cho hôm trước, đổ vào thau, phần còn lại gói lại cẩn thận. Giờ họ sống nhờ đồ của người quay phim nên vợ cả rất tiết kiệm. Cô trải tấm thảm ra đất rồi ngồi nhào bột, con gái cả vẫn giúp bên cạnh. Cô kêu con gái cả mang nắp nồi ra. Cô bé chạy vào lấy rồi ngồi cạnh mẹ. Con út trong lều bắt đầu muốn được mẹ bế. Vợ cả muốn vào nhưng tay đang dính bột, nên bảo con gái cả vào trông em, còn mình tiếp tục nhào bột. Vợ cả muốn bế em út ra ngoài, nhưng bế không nổi. Vợ cả đành dừng việc trong tay và đi lại bế con. Cô đặt em út lên tấm thảm, để tránh gió. Cô lấy thêm chăn từ trong lều. Hôm nay, trời lạnh lại có gió, nên phải trông em út cẩn thận. Nếu em út cảm lạnh, vợ cả càng khổ. Bột đã ủ xong, vợ cả vỗ cho phẳng, rồi ném vào than hồng. Cô dùng que, gạt than lên mặt bánh để nướng. Nhìn thì không vệ sinh lắm, nhưng ăn lại rất ngon. Một lát sau bánh chín, vợ cả lấy ra, xé nhỏ và dưới ít dầu lên. Dù cuộc sống của vợ cả rất khổ, nhưng còn hơn bị họ ở nhà bắt nạt. Chỉ cần bọn trẻ khỏe mạnh, ăn gì cũng không quan trọng. Ít ra, cô không phải nhìn sắc mặt xô ra nữa. Bất ngờ, kẻ lạ lại quay lại quấy rối họ. Lần này, vợ cả nhờ chú cảnh sát giúp. Thì ra kẻ lạ là do xô ra sai tới. Dù vợ cả đã dọn ra sống ở vùng hoang vắng, nhưng xô ra vẫn không tha. Người quay phim mang cặp sách và vở, muốn con gái cả có cơ hội học tập, bảo vợ cả dạy chữ cho con. Anh ấy không thuyết phục được vợ cả rời đi, nhưng anh không muốn con gái cả bỏ lỡ việc học. Vợ cả cảm ơn, rồi bắc nước lên bếp. Sau đó lấy tập vở trong cặp ra, chuẩn bị dạy con gái cả viết chữ. Ngay lúc hai mẹ con đang học, kẻ lạ lại xuất hiện, từ từ tiến lại gần. Tiếng động của hắn khiến vợ cả hoảng sợ lần nữa. Cô nói,
Sao hắn lại đến nữa? Rồi mai mốt chúng tôi sống sao đây? Người quay phim bảo chắc chắn có người sai hắn tới. Kêu cô gọi cảnh sát đến. Vợ cả cầm điện thoại, nhưng cô gọi cho anh trai mình. Cô nói mình đang sống ngoài hoang dã và rất sợ, nhờ anh tới giúp. Anh hỏi sao cô ra hoang dã, vợ cả nói giờ giải thích không kịp. Chỉ kêu anh tới nhanh rồi gửi vị trí. Cúp máy xong, vợ cả chạy vào lều trốn, con gái cả cũng khóc. Kẻ lạ tới trước lều khiêu khích. Hắn bảo vợ cả mau dọn đi, nếu không ngày nào hắn cũng tới phá. Rõ ràng hắn bị ai đó sai khiến, có thể là do Soja hoặc bà mẹ chồng. Hai người đó quá độc ác. Vợ cả đã ra tới đây rồi, vậy mà họ vẫn không muốn buông tha cô. Đúng ra phải bắt họ lại cho họ nếm mùi. Kẻ lạ cứ chạy tới, ép vợ cả rời khỏi đây. Hắn làm vậy vì bị Soja sai khiến. Nhưng vợ cả không biết điều đó, nên rất sợ. Cô lại mượn điện thoại của người quay phim, gọi cho anh trai. Cô hỏi, khi nào anh tới? Anh nói địa điểm cô gửi khó tìm quá. Anh bảo cô ráng chờ, anh với chú cảnh sát đang tới. Cúp máy xong, vợ cả trốn trong lều, không dám ra ngoài. Kẻ lạ vẫn lượn quanh lều. Hắn liên tục la hét, bắt họ dọn đi. Rõ ràng mục đích của hắn là đuổi họ đi. Vợ cả nói, tôi làm gì sai chứ? Sao phải đối xử vậy? Cô vừa dứt lời thì anh trai và chú cảnh sát đến. Anh trai hỏi kẻ lạ đâu, vợ cả chỉ lên đồi, họ chạy đuổi theo. Kẻ lạ muốn bỏ chạy, nhưng đã muộn. Hắn bị bắt lại, nón bị giật xuống để lộ mặt thật. Anh trai hỏi lý do, hắn nói đây chỉ là sở thích. Hắn bảo thích mặc đồ kỳ lạ, chạy trong hoang vu cho vui. Anh trai quát, nói thật, có ai sai mày không? Hắn nói không, chỉ muốn xem người ta có sợ không. Nhưng khi bị dẫn về cho vợ cả nhận mặt, kẻ lạ hoảng, quay đầu bỏ chạy. ANH trai và chú cảnh sát đè hắn xuống đất. Chú cảnh sát nói, không khai thật. Tao đưa mày đi về đồn đó. Hắn lại bỏ chạy, nhưng tiếp tục bị bắt lại. Anh trai dắt hắn đến trước mặt vợ cả lần nữa. Lúc này, hắn mới khai thật. Soja sai tôi tới dọa họ. Mục đích là đuổi họ đi. Anh trai nói, khai tiếp. Hắn nói Soja biết vợ cả đang chờ Abu nên muốn phá. Hắn còn chặn điện thoại của Abu nên cô gọi mãi không được. Anh trai bảo chú cảnh sát ghi lại lời khai. Họ quyết lần này phải xử Soja. Trong lúc ghi chép, kẻ lạ lại bỏ chạy. Anh trai đuổi theo. Cuối cùng cũng bắt lại được. ANH trai nói hết ra đi, rồi tao tha. Chú cảnh sát cũng nói, khai thật thì được đi. Kẻ lạ khai toàn bộ sự việc, nói mình vô tội và xin vợ cả tha thứ. Anh trai bảo không được, vì hắn đã dọa vợ cả và bọn trẻ sợ phát khóc. Hắn phải chịu trách nhiệm. Kẻ lạ nói, anh hứa thả tôi rồi, sao giờ đổi ý? Anh trai bảo, anh không đổi ý, chỉ là phải đợi đối chất Soja rồi mới thả. Để tránh kẻ lạ trốn nữa, anh trai giữ chặt hắn. Anh đưa hắn xuống núi, bắt ngồi vào xe của chú cảnh sát. ANH dặn chú cảnh sát đưa hắn về trước, còn anh phải quay lại xem tình hình của vợ cả. Anh nói, giờ vợ cả rất cần tôi. Dù anh không phải chồng cô, nhưng lúc nguy cấp, chỉ nhà mẹ đẻ giúp được. Con gái lớn thấy cậu bắt được người xấu, thì vui mừng nhào vào ôm. ANH trai đến chỉ để an ủi vợ cả và tìm cách đưa họ đi nơi an toàn. Không biết vợ cả có chịu nghe lời anh hay không. Hôm nay là sinh nhật con gái lớn. Người quay phim mang bánh kem đến và chúc mừng. Vợ cả nhận bánh, cảm ơn anh. Con gái lớn vui quá, chạy nhảy liên tục. Cô bé vô ý đá cái xô nước rơi xuống núi, vợ cả bảo không cần nhặt vội.
Cờ khoác áo cho con vì trời gió lạnh. Cô bé khoanh tay cảm ơn người quay phim. Không có người quay phim, chắc con bé chẳng được ăn bánh sinh nhật. Người quay phim thật sự rất quan tâm ba mẹ con vợ cả. Đến lúc mở bánh, vợ cả thấy thiếu chén đĩa. Cô bảo con gái lớn vào lấy. Con bé rất hiểu chuyện, chạy vào lều lấy rồi mang ra ngay. Ngoài trời gió mạnh, vợ cả sợ bánh dính bụi, nên cô bảo vào lều ăn cho sạch. Trước khi vào, vợ cả đội mũ sinh nhật cho con gái lớn và chúc mừng. Con bé vui mừng chạy quanh, người quay phim đưa thêm cây nến. Hôm nay bé đã 5 tuổi, đến tuổi đi học, nhưng ở đây thì không thể đi được. Vợ cả phải sớm rời nơi này để con gái lớn không lỡ việc học. Không biết hôm qua anh trai có tìm được nhà không? Vợ cả thắp nến trong lều và chúc mừng sinh nhật. Cả nhà đều rất vui. Sinh nhật có mẹ bên cạnh là đủ hạnh phúc rồi. Con gái lớn ước nguyện, rồi thổi nến. Vợ cả lấy nến ra, hướng dẫn con gái lớn cắt bánh. Cô bé được ăn miếng đầu tiên. Đúng lúc đó, em út thức dậy. Thức dậy đúng thời điểm, vừa kịp dự sinh nhật chị. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.